Dự án Hát Lên Tình Yêu Đà Lạt, Let It Sing Love to Đà Lạt vừa được công bố tại buổi họp báo do công ty trách nhiệm hữu hạn PDL Events and Entertainment cùng nhạc sĩ Quỳnh Hợp tổ chức. Đây là một trong những hoạt động hưởng ứng Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 10 năm 2024, đồng thời là dự án âm nhạc góp phần khẳng định vị thế của Đà Lạt là thành phố sáng tạo âm nhạc trong mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO. Các chương trình âm nhạc trong dự án Hát Lên Tình Yêu Đà Lạt, Let It Sing Love to Đà Lạt sẽ diễn ra định kỳ vào các tối thứ 6 và thứ 7 hàng tuần tại sân khấu khu trung tâm Hòa Bình và khu phố đi bộ Trần Quốc Toản, bắt đầu từ ngày 6 tháng 12 năm 2024 đến ngày 1 tháng 10 năm 2025. Bằng nguồn kinh phí được huy động từ xã hội hóa, chương trình này hoàn toàn miễn phí cho người dân và du khách. Nhạc sĩ Quỳnh Hợp, đại diện ban tổ chức cho biết, dự án Hát Lên Tình Yêu Đà Lạt, Let It Sing Love to Đà Lạt nhằm tạo một không gian giao lưu, kết nối giữa người dân Đà Lạt, du khách với nghệ sĩ, những người có tình yêu dành cho thành phố này. Đây cũng là một phần trong chiến lược phát triển thành phố sáng tạo âm nhạc của Đà Lạt. Không chỉ là một sự kiện âm nhạc, Hát Lên Tình Yêu Đà Lạt còn vinh danh các tác giả viết ca khúc về thành phố và những ca sĩ gắn bó với sự phát triển của Đà Lạt trong suốt hơn 130 năm qua. Đặc biệt vào đêm khai mạc chương trình vào tối ngày 6 tháng 12, nhạc sĩ Quỳnh Hợp sẽ trình diễn ca khúc mới mang tên Hát Lên Tình Yêu Đà Lạt, ca khúc hứa hẹn mang đến những trải nghiệm âm nhạc đầy cảm xúc cho khán giả.